Mía đi đâu vậy? Mía đang ở đâu? Mía đang đi mua cái gì? Mua gà. Ai mua gà cho Mía? Ai mua gà hả? Ai mua gà? Ai mua gà? Sao anh bên mua cho em với Mía rồi, anh không uống. Nói nữa, qua bên kia anh uống cái khác. Yogurt green tea. Mía mua cái gì đó? Mía đang mua cái gì đó? Mía cái này cái gì? Cái này cái gì? Wow. Cái này là cái gì? Vàng. Cái này là cái gì? Cây gói. Rồi bây giờ mẹ đang mua gì cho Mía? Mẹ đang mua gì cho Mía? Mía, nhìn nè. Mẹ đâu? Mẹ Bim đâu? Mẹ Bim đang mua cái gì? Mua gà cho ai? Dạ hả? Mía cười đi, Mía cười đi. Mía làm đẹp đi. Mía thả tim đi. Mía đói hả? Mía muốn ăn gì? Ăn gà. Ăn gà hả? Dạ, ai mẹ đâu?